Ít ai nghĩ rằng cây thanh long có thể phát triển tốt ở giữa vùng nước ngập mặn. Thế nhưng, việc trồng cây thanh long trên cây mắm ngay giữa vùng nước ngập mặn đã cho lại hiệu quả bất ngờ. Mô hình độc lạ này là của một nông dân ở vùng đất Mũi, Cà Mau. Trước khi đến với nghề trồng thanh long, ông Mai Lâm Phương ở thị trấn Cái Nước, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau đã trải qua nhiều năm chật vật mưu sinh. Sau khi tốt nghiệp đại học năm 1986, ông đã có hơn 10 năm kiếm sống ở thành phố Hồ Chí Minh. Sau đó ông trở về quê làm đủ nghề rồi đến nuôi tôm, nhưng càng làm càng thất bại. Nhiều lần nếm trải thất bại, ông Phương đã nhờ người thân bên vợ ở Bình Thuận gửi giống thanh long vào để ông trồng thử. Tuy nhiên kết quả không như mong muốn. Nhiều nghề rồi thất bại, rồi cái mình mới qua mình mới thấy cây mắm á, cái cây thanh long nó ngã xuống nước mà nó vẫn còn sống, mà vẫn phát triển được. Thì mình trồng các loại thanh long khác thường khác thì nó không phát triển ở vùng đất này, mà tại sao cái thanh long đó lại phát triển được? Mình mới đem về mình trồng lên tất cả các loại cây, và sau tất cả các loại cây nó đều chết, chỉ có duy nhất cây mắm còn. Cây mắm chịu đựng được thì mình mới bắt đầu tiếp tục là nhân rộng ra từng cây mắm. Lúc đó mình mới nghiên cứu sâu thêm về cái vấn đề tại sao cây mắm nó sống được. Mình mới phát hiện ra được là trong cây mắm nó có nhiều đường dẫn dinh dưỡng, nó chịu được cái vấn đề mà cây thanh long ký sinh lên. Thành ra từ đó tụi mình thấy là bây giờ ở dưới vuông cũng có mấy cây mắm, thì trồng thử thì thấy nó cũng bắt đầu dở ra nè, rất tốt nè, nó ra rất tốt đó. Thành ra mình nói thôi vậy giờ xuống hecta luôn, thì bắt đầu là mới trồng mắm hết 1 hecta, và bắt đầu là xuống thanh long. Ông Phương lý giải, cây mắm ngoài lớp vỏ thì trong thân còn nhiều lớp vân lõi, cho nên khi gãy thanh long hút chất dinh dưỡng từ cây mắm, lớp vỏ bên ngoài bị hư thì các lớp vân lõi bên trong vẫn có thể cung cấp chất dinh dưỡng để nuôi cây thanh long. Để thực hiện ý tưởng của mình, ông đã trồng và cải tạo lại cây mắm trên vuông tôm. Sau khi cây mắm được 2 năm tuổi, ông tiến hành trồng tầm gửi 1.000 gốc thanh long. Hiện hơn 1.000 cây thanh long trên cây mắm giữa vuông tôm nước mặn của ông Phương đang phát triển tốt, hứa hẹn sẽ cho trái vào năm 2021. Bên cạnh đó, nhiều cây thanh long trên cây mắm ở bờ và dưới nước cặp mép vuông tôm cũng đang cho trái. Nói về kỹ thuật trồng cây thanh long trên cây mắm dưới nước mặn, ông Phương cho biết chỉ cần buộc nhánh thanh long đã ra rễ vào cây mắm là cây vẫn sống tốt và cho trái. Để giảm hao hụt khi trồng 1.000 gốc thanh long dưới vuông tôm, ông đã bổ sung dưới gốc một chậu đất nhỏ để cung cấp chất dinh dưỡng nuôi dây thanh long lúc bộ rễ còn yếu. Khi rễ thanh long bám vào cây mắm được từ 3 đến 6 tháng, dù nước mặn có ngập đến gốc trong 5 đến 6 ngày, thì cây thanh long vẫn có thể phát triển bình thường. Mình này mình trồng, mình mới thấy là mình thưởng thức trái. Sau khi trái thưởng thức thì mình thấy nó rất có cái hương vị đặc biệt, là ở chỗ cây mắm nó có hương vị đặc biệt, và trái nó rất ngon, vỏ mỏng và bóng. Cái hương vị nó có hương vị nhãn nhẹ, và độ ngọt nó không phải ngọt gắt, mà nó ngọt rất thanh. Đó, cái mùi thơm thoang thoảng. Thì mình mới thấy là giờ trồng không phân không thuốc, mà nó bám lên cái thân cây được, mà nó sống, nó đủ dinh dưỡng để cho trái. Thì tội vạ gì mình không trồng theo cái kiểu mà sinh thái, để cho cộng đồng hưởng được tốt cho sức khỏe, mà cái trái mình được giá cao nữa. Có nhiều cái vấn đề vừa có lợi nhuận mà vừa có đảm bảo được sức khỏe cho cộng đồng và cho bản thân mình. Thời gian tới, ngoài trồng thanh long, nuôi tôm, cua, ông Vương dự định nuôi thêm ốc len, vọp trên phần đất của gia đình. Ngoài giúp tăng thu nhập, ông còn ấp ủ ý tưởng tạo một hệ sinh thái đa dạng, hướng đến phát triển du lịch cộng đồng.